Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Nếu có dịp thưởng thức các món ăn ở nhà hàng hoa bán dim sum, chắc chắn các bạn không thể bỏ qua món bánh khoai môn chiên xù taro pop nổi tiếng. Bánh vừa ngon vừa lạ mắt, hình dạng giống như tổ yến, lớp vỏ xù giòn tạo thành từ các sợi. Khi ăn như tan ra trong miệng, bên trong là nhân tôm thịt nấm được nêm vừa miệng, thơm ngon. Khoai môn giống như củ cải là một biểu tượng của sự may mắn. Đó chính là lý do vì sao món bánh này cũng xuất hiện trong những bữa tiệc mừng năm mới của người Hoa. Cách làm không khó để vỏ bánh được bung nở những sợi giòn. Chỉ cần các bạn lưu ý một vài điều trong video này là thành công thôi à. Nào mời các bạn cùng vào bếp làm món này với mình nha. Nếu thích video, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Mình có 300g khoai môn. Mình sẽ đem hấp khoai môn ở trong sửng từ 15 đến 20 phút nha. Các bạn thử bằng cách là dùng đũa xiên thử. Khoai mềm là đã chín rồi đó các bạn. Khoai chín rồi thì mình cho ra thố tán nhuyễn nha. Tán ngay khi còn nóng sẽ dễ dàng hơn nha các bạn. Mình đeo găng tay để tán cho khoai thật là nhuyễn nè. Sau đó thì mình đun sôi khoảng 110ml nước. Rồi cho nước sôi vào từ từ trong 120g bột tàng mì. Mình phải trộn bằng nước thật là sôi nha các bạn. Trộn giống như là trộn bột năng vậy đó. Như vậy thì bột mới chín dẻo được nha. Tiếp theo thì mình cho chỗ bột này vào khoai môn. Thêm gia vị vào gồm có 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê tiêu, 1/4 muỗng cà phê bột ngũ vị hương và cuối cùng là 1 muỗng cà phê dầu mè. Tiếp tục cho vào đây 68g mỡ trù. Nhào trộn thật là mạnh cho bột khoai và các gia vị nó hòa đều lại với nhau. Nếu có máy trộn bột thì các bạn có thể nhào bột bằng máy, sẽ nhanh và dễ dàng hơn. Nếu trộn bằng máy thì mình cũng cho khoai nóng vào trong thố, đánh tan, sau đó đun sôi nước và cho vào bột tàng mì. Tiếp theo thì mình cho bột tàng mì vừa trộn vào với mỡ trù và các loại gia vị. Bật máy để máy trộn đều các nguyên liệu với nhau khoảng 5 phút cho đến khi bột dẻo mịn như thế này. Mình cho ra thố, bọc kín và đem ủ trong khoảng 1 tiếng trong tủ lạnh nha các bạn. Trong khi chờ thì mình đi làm nhân bánh nha. Mình xắt hạt lựu khoảng 6 cái nấm hương đã ngâm nở. Tiếp theo thì mình đập dập và băm nhuyễn hành tỏi nè. Mình dùng 200g thịt gà, xắt hạt lựu luôn ha các bạn. Mình sử dụng thịt đùi gà phí lê hoặc là dùng ức gà nha. Các bạn cũng có thể thêm thịt heo hoặc là tôm nữa tùy thích nha. Bây giờ mình xào nhân nè. Cho chảo lên bếp và các bạn cho vào đây 1 muỗng canh dầu. Đợi cho dầu nóng thì mình cho hành tím và tỏi đã băm nhuyễn vào, phi lên cho thơm. Sau đó mình cho thịt gà vào xào săn. Tiếp tục thì mình cho nấm hương vào đảo đều. Nêm gia vị vào gồm 1 muỗng canh dầu hào, nửa muỗng canh nước tương, 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh hắc xì dầu. Bạn nào không có hắc xì dầu thì mình bỏ qua nha. 1/4 muỗng cà phê tiêu và 2 muỗng canh nước. Tiếp tục đảo đều để thịt áo gia vị ha. Cuối cùng thì mình cho hết hỗn hợp rau củ này vào, gồm có cà rốt cắt hạt lựu, đậu que, đậu bo, bắp hạt vào. Mình đảo đều lên nha. Bây giờ mình giữ ở mức lửa nhỏ. Trong lúc đó thì mình pha 1 muỗng canh bột năng với 2 muỗng canh nước. Rồi mình cho vào từ từ vào thịt, đảo đều lên để phần nhân mình được ráo và có độ kết dính nha. Gia vị như thế này thì mình thấy rất là vừa ăn rồi đó các bạn. Tuy nhiên thì các bạn có thể gia giảm tùy theo khẩu vị gia đình ha. Rồi mình tắt bếp và cho ra đây để nguội ha. Bây giờ mình lấy phần vỏ bánh ra và bao nhân luôn nè. Trước khi bao nhân thì các bạn lấy một ít bột để thử dầu xem độ xù của bột nha. Mình cho dầu vào nồi sâu đáy một chút nha.
Bánh này phải chiên ngập dầu để bánh nở ra ha. Nhiệt độ chiên vô cùng quan trọng nên các bạn lưu ý nha. Nhiệt độ dầu phải đạt từ 350 đến 360 độ F, khoảng 180 độ C đó các bạn, để vỏ bánh nở tốt nhất nha. Dầu đã đạt nhiệt độ rồi nè. Mình bắt một ít bột tạo hình rồi đặt lên cái vá, cho bánh từ từ vào dầu nè. Sau đó nhúng cho bột ngập sâu trong dầu. Các bạn quan sát thấy độ nở của bột đang tạo thành những miếng xù xung quanh như thế này. Tùy bạn thích nở nhiều hay ít. Với mình như thế này là đạt rồi đó. Mình tiến hành bắt bánh vào nhân luôn nha. Lấy mỗi bánh khoảng 35g bột, vo tròn ấn dẹt và tạo một cái lõm như chiếc thuyền như thế này. Rồi mình cho khoảng 1 muỗng nhân vào nha và gói lại. Mình tạo hình bánh nhọn nhọn bầu bầu nè các bạn. Mình làm tương tự cho đến hết nha. Nếu bánh xù ít thì các bạn cho thêm mỡ trù. Còn nếu bánh xù nhiều thì các bạn cho thêm bột tàng mì, trộn từ từ từng ít một. Nếu bánh xù ra rồi bị tan đi luôn thì các bạn khuấy thêm khoảng 30g bột tàng mì với nước sôi. Rồi mình cho bột vào vỏ bánh mà mình trộn đều lại nha. Đó là cách mình điều chỉnh bột đó các bạn. Vỏ bánh này rất là đặc biệt, nhờ có độ nóng của dầu và độ nở của bột tạo nên lớp xù rế đặc trưng hay lắm các bạn. Sau đó thì mình cho bánh lên vá và từ từ chiên khoảng 2-3 cái một lần nha. Không nên chiên nhiều cái cùng một lúc để nhiệt độ dầu của chúng ta không giảm nhanh ha. Luôn là nhớ kiểm tra nhiệt độ dầu đủ nóng để bánh được xù đẹp nhất nha các bạn. Các bạn xem bánh xù ra đẹp mắt chưa nè, lên màu vàng hấp dẫn nữa. Rồi mình cho ra giấy thấm dầu nè. Mình cho vá bánh vào từ từ nha, để bột có thời gian xù đó và nó dễ chín nữa đó các bạn. Mình vừa chiên vừa quan sát, sau đó nhúng bánh cho ngập dầu. Mỗi bánh chiên trong khoảng 3 phút cho đến khi bánh lên màu vàng giòn hấp dẫn nha. Mình làm tương tự cho đến hết nha. Xong rồi các bạn, bây giờ mình thưởng thức thôi. Đây là món bánh khai vị rất ngon đó nha các bạn. Bánh được bao phủ bởi những sợi bột xù ra như thế này, nhìn giống tổ yến thiệt ha các bạn. Khi cắn vào, lớp vỏ bánh giòn rụm, sau đó là khoai môn như tan trong miệng. Cảm nhận hết được cái ngon của vỏ bánh là đến phần nhân, vừa bùi vừa giòn của nấm nữa, và thịt gà cùng với các loại rau củ được nêm vừa miệng. Mùi của ngũ vị hương đặc trưng của món bánh này rất là hợp và ngon. Chúc các bạn thành công với bánh khoai môn chiên xù hấp dẫn này nha. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem, đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều video nấu ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobaminhdương.com để xem các công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau nha.